Ở tập trước, tụi mình đã cùng nhau khám phá hang động bị bỏ hoang ở Hà Giang. Tiếp nối hành trình ngày thứ 3 lần này, trên đường đi đến địa điểm tiếp theo của tụi mình thì tụi mình đã dừng lại một chút để ngắm nhìn một dòng sông. Đây chính là một dòng sông nổi tiếng nhất ở Hà Giang và đố mọi người biết ở đây là dòng sông nào. Vậy thì để hôm nay Vịt được kể hết hành trình ngày hôm đó và bí mật sẽ được bật mí nha. Nhưng trước khi đến đó thì tụi mình còn ghé ngang qua một vài nơi nữa. Vì clip hôm trước của Vịt vẫn còn đang dang dở nên là hôm nay Vịt quyết định sẽ trả cho mọi người một cái clip hơi dài nhưng mà trọn vẹn cả ngày ở Hà Giang luôn. Mời quý anh chị bà con cô bác mình cùng xem nha. Trên cung đường của hành trình của tụi mình thì tụi mình ghé ngang cái chỗ này và đây cũng là một trong những cái địa điểm yêu thích nhất của mình trong cái chuyến đi Hà Giang ngày hôm đó. Thì bước xuống đây trước tiên tụi mình có thể thấy đây là một cái tượng đài hen. Đây được gọi là tượng đài thanh niên xung phong mở đường hạnh phúc. Hơn 1.000 thanh thiếu niên xung phong từ 8 tỉnh miền Bắc đã tham gia dũng cảm để làm đường giữa cao nguyên đá Đồng Văn hiểm trở, mở ra con đường hạnh phúc là quốc lộ 4C của Hà Giang bây giờ. Nhưng đây thì chưa phải là cái điểm đặc biệt nhất ở đây đâu nha. Và chỗ này tụi mình ghé được có tên gọi là Tứ Đại Đỉnh Đèo Mã Pì Lèng, là một trong tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam. Đây là lần đầu tiên mà tụi mình đến đây nên là trước hết sẽ đi tham khảo địa hình ở đây trước và sẽ chia sẻ cho mọi người những nơi đẹp nhất và những góc quay đẹp theo cảm nhận của mình. Và nơi đầu tiên tụi mình thấy ngon và đẹp đó chính là cái tủ kem này đây. Đơ cái mặt bị ra luôn, xịt keo luôn. Giỡn với mọi người một chút xíu cho có không khí thôi ha. Chứ tụi mình thì hay thích đi ăn vặt nên là đi tới đâu thì sẽ ăn tới đó. Đồng thời thì mọi người cũng sẽ biết được giá thành ở đây thì mọi người ta bán như thế nào luôn hen. 50 mới là 101. Tụi mình có mua 2 cây kem to với lại một cái bịch mà gồm mấy cái kem nhỏ nhỏ á. Tổng cộng hết là 110.000. Thì 2 cây kem to đó là 25.000 một cây. Từ cái chỗ này đi dọc lên cái phía đường ở phía trên thì mọi người có thể thấy đây là một cái con đường, có thể nhìn xuống thấy xe, thấy đường người ta chạy. Và nhìn qua phía bên kia thì đó có một cái con đường nữa để đi lên một cái địa điểm siêu đẹp luôn. Và Vịt sẽ đánh dấu cái địa điểm đó ở đây cho mọi người dễ thấy hen. Cho nên là tụi Vịt quyết định sẽ đi tới đó cho mọi người xem nha. Đường đi qua bên chỗ đó thì hơi khó vì là đường núi đá, nhưng mà bù lại thì chúng ta có thể thấy được toàn bộ phía núi bên kia, nơi mà đối diện mình đứng lúc nãy và những đoạn đường xe chạy hen. Còn bên phía này chúng ta đã tới được cái chỗ lúc nãy mà Vịt đã đánh dấu. Vì lần đầu làm vlog nên là Vịt hơi lượm cựa một chút xíu, đã làm mất một vài đoạn clip nên là cũng đang cố gắng sửa lại cho mọi người xem chỉnh chu nhất có thể. Nên là có gì mọi người bỏ qua cho Vịt nha. Để mà diễn tả cái chỗ này đẹp như thế nào thì Vịt cũng không biết diễn tả hay sao nữa. Thôi thì cho mọi người xem một vài cảnh quay đẹp để cảm nhận sự hùng vĩ và vẻ đẹp của thiên nhiên ở đây một chút nha. Bao nhiêu đó thôi là đã thấy thiên nhiên hùng vĩ đến mức nào. Nhắc đến đây thì Vịt lại nhớ đến cái câu mà người ta hay nói: Việt Nam còn nhiều nơi đẹp lắm, đâu cần đi xa nước ngoài. Có đúng không mọi người? Tiếp nối điểm dừng chân thứ hai của tụi mình. Đây không đơn giản là một điểm dừng chân mà là với mục đích sưu tập thêm dấu mộc cho cuốn sổ hộ chiếu hành trình Hà Giang lần này.
Và chúng ta có thể tiến gần hơn để xem được dòng sông Nho Quế ngày càng gần hơn một chút. Và bây giờ mời mọi người cùng Vịt đi sưu tập thêm dấu mộc tiếp theo nha. Anh ơi, đóng mộc ở đâu ạ? Đóng mộc ở bên cái hộp bên kia có chữ lưu. Dạ em cảm ơn ạ. Màu đỏ, có chữ màu đỏ. Đây là cái gì? Dạ đen à. Đâu? Ở đây. Cái này đúng không? Gỡ ra. Cái chèn, không biết cái chèn kia nữa. Hay là hai chèn luôn. Cảm nha. 1, 2 á. Thêm chân này nữa đi. Ở đây không? Xét vô, xét vào đây. Đó, xét vào đây, xét vào miếng này. 1, 2, 2, 3. Ok. Giỏ đựng rau, giỏ đồ miếng. Cái giỏ này là đựng miếng nè. Nồi cơm. Bát đựng miếng. Cái niêu cơm này. Lạ ha. Cục đá gì vậy? Đá vôi màu xám. Hóa thạch trùng thôi thuộc hệ tầng Bắc Sơn, thị trấn Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Trùng vôi. Ở trong đó có hóa thạch con trùng voi á mọi người. Mọi người có còn nhớ cái đoạn đường mà Vịt chạy hồi nãy không? Và đây chính là cái đoạn đường đó đây. Nó nằm trước ngay cái chỗ đóng mộc của tụi mình luôn. Để mà có được cái đoạn quay đó thì Vịt cũng phải chạy hụt hơi mấy lần luôn á. Mà thôi kệ đi, cái clip đẹp cho mọi người xem là được hen. Giờ thì mọi người nhìn ngắm cái góc đường này một chút xíu rồi tụi mình sẽ tạm biệt ở đây. Rồi di chuyển đến một nơi rất là đặc biệt mà Vịt đã nói ở đầu clip. Mọi người đã đoán được cái chỗ đó là cái chỗ nào chưa ha? Khi mà đến đây, tụi mình sẽ đi bộ vào bên trong khoảng 400m thì sẽ có một cái xe bus đến đón tụi mình đi sâu vào bên trong nữa. Chạy vào trong á chắc khoảng tầm 1 cây số nữa mọi người. Lúc nãy mình có hỏi là vé của một người á là 120, nhưng mà nếu mà các bạn bao thuyền á là mua 10 vé là 1,2 triệu. Khánh say xe đây. Xin giới thiệu Thánh say xe, say hết từ quãng đường từ Hà Nội cho tới bây giờ lên Hà Giang. Các bạn biết rồi đó, là đi đường quanh co, đi mới vừa đi xuống đèo thôi là giọt lên đèo ôm cua đồ các thứ. Đây kiếp nạn của Ruby. Ok, ngồi nói chuyện xà lơ một chút xíu thì tụi mình cũng đã tới. Và bây giờ tụi mình tiếp tục đi bộ, đi sâu vào bên trong khoảng chừng là 300m nữa thì tụi mình sẽ tới được cái bến thuyền ha. Hôm nay thì tụi mình đi thuyền chứ không có đi xe nữa mọi người ơi. Và chỗ hôm nay tụi mình đi chính xác là sông Nho Quế. Ra tới đây thì mọi người có thể thấy đây chỉ là một nhánh nhỏ của dòng sông Nho Quế thôi đó. Mình rất là vui cho nên là phải hí hửng chạy lại nhìn xem một cái dòng sông nó có một cái màu xanh rất là đẹp hen. Xanh này là xanh củ vịt à? Xanh củ vịt à? Xanh ngọc bích. Đi thôi. Chợ lúc nãy của mình dừng ở đằng kia á, các bạn thấy không? Nhìn xa xa đằng kia các bạn thấy cái bến thuyền không? Đi bộ tới đấy xong rồi tụi mình phải xem là mọi người đi đông hay ít để tụi mình còn quyết định là có nên là thuê thuyền hay là mua vé. Tức là nước sông thì xanh biếc, núi cao cao trùng trùng. Đây cũng là một nơi đáng để đi, để ngắm cảnh quan.
Nếu như mà ở đây các bạn có thể kiếm được những cái homestay nào mà nó yên tĩnh mà các bạn thích cái không gian yên bình như để ngắm cảnh chill chill thôi thì ở đây nó cũng ok đấy. Làm tí đi đi ơi. Cơm lam gì không ạ? Tôm sông. Tôm sông tươi này mình Tôm ăn sông. hả? Ở ngoài trước cái chỗ Bến Thuyền á thì ở đây mọi người bày bán quá trời đồ ăn luôn. Ở đây người ta có bán cái con tôm sông á mọi người. Còn cái chỗ quê của vịt á hay gọi mấy cái con nhỏ nhỏ này là con tép. Con này á thì sinh sống ở sông chứ không phải ở ngoài biển nha. Người ta hay chế biến con này đem đi rang hoặc là đem đi nướng giống như vậy nè. Tôm này thì chị đã nướng sẵn rồi, bây giờ chỉ làm cho nó nóng lại thôi. Và sau khi nướng thì chị sẽ rắc lên một chút xíu bột ớt. Quầy hàng của chị thì cũng giống như những cái quầy hàng khác ở Hà Giang người ta bán nha. Nhưng mà thấy đồ ăn quá trời là hấp dẫn luôn. Xoài này là xoài lắc hả chị? Làm xoài lắc à? Cho em một xoài. Nào để em lắc cho. Ở trên này người ta bán đồ nướng nhiều ha. Em vừa mới bóc một gói ra luôn. Của em bao nhiêu vậy chị? Cân lên em 40.000 à? 40.000. Phú của em lên mới đủ thưởng nhá. Lố. Cái mày làm về ta không hơn. Ôi giòn. Nghe tiếng gập gập luôn á. Thơm nhỉ. Ở đây họ cho thuê quần áo nữa mọi người. Kìa. Nào vậy? Ở đây có cột mốc ở sông Nho Quế, mọi người đang chụp hình. Hai gì gói nào không gói nào được. Thôi người ta chụp hình mình qua đây đi. Nhìn qua đây quá trời thuyền luôn. Cuối cùng thì Vịt cũng đã tới được cái bến thuyền rồi ha. Thì trước mặt của Vịt đây là cái quầy để người ta bán vé à mọi người. Như hồi nãy Vịt đã nói 120.000 cho một người. Thì mình sẽ đi chung một cái con thuyền tầm 6-7 người gì đó. Thì mỗi người sẽ có một cái khoảng thời gian nhất định để chụp hình thôi. Còn ngày hôm nay thì Vịt đi quay clip, quay chụp được các thứ nữa. Mình sợ phiền mọi người á, cho nên là mình sẽ quyết định bao thuyền luôn. Giá bao thuyền á là 1,2 triệu cho một thuyền. Thì hôm nay á anh ưu đãi cho tụi mình á là còn 960.000. 960 gọi mình xuống thuyền số 39 nhé. Bạn còn là làm cái đi à? Số thuyền số 35 nhỉ? 35 gần luôn. 35 ấy à? Ok, đi thôi. Ok. Hồi nãy mình bao thuyền đó mọi người. Anh ấy giảm cho 4 vé còn 960.000. Giảm giá. Trong lúc di chuyển là tụi mình sẽ mặc áo phao vô nha mọi người. Mặc áo phao rồi khi nào mà muốn đi ra ngắm cảnh hay là muốn chụp hình gì đó thì cởi áo phao ra ngoài. Người ta dừng xong rồi chụp ảnh xong rồi cởi áo phao ra ngoài. Rồi tí nữa là mặc vào. Nước xanh lắm mọi người. Bây giờ thì thuyền đã nổ máy rồi và tụi mình đang di chuyển để nhìn ngắm một dòng sông Nho Quế có một màu xanh rất là đẹp hen. Thì thuyền á, sẽ đi đến một cái địa điểm nhất định và sẽ dừng thuyền cho mọi người có thể thoải mái đứng chụp hình và ngắm cảnh. Mọi người ơi, ở ngoài sau mình nè, đây là tứ đại đỉnh đèo Mã Pí Lèng á, là một trong những 4 đèo đẹp nhất ở Việt Nam. Wow. Mọi người thấy sao? Nhìn đẹp như tranh. Ngọc thấy sao? Thấy sao? Chill. Rất là chill. Ok, bây giờ thì Vịt sẽ nói sơ qua về dòng sông Nho Quế cho mọi người biết thêm. Và đồng thời thì Vịt cũng sẽ cho mọi người ngắm nhìn toàn cảnh vẻ đẹp của một trong những dòng sông đẹp nhất Việt Nam luôn hen. Sông Nho Quế là một trong những dòng sông đẹp và nổi tiếng nhất vùng núi phía Bắc Việt Nam, nằm tại tỉnh Hà Giang. Con sông bắt nguồn từ vùng núi ở Vân Nam, Trung Quốc, sau đó chảy về Việt Nam, dọc biên giới qua huyện Đồng Văn, rồi tiếp tục men theo huyện Mèo Vạc. Dòng sông nổi bật với nước xanh ngọc bích đặc trưng. Con sông chảy dưới chân đèo Mã Pí Lèng và đi qua vực hẻm Tu Sản nổi tiếng. Và đây cũng được xem là hẻm vực sâu nhất Đông Nam Á.
Từ trên đèo Mã Pí Lèng, mọi người có thể nhìn thấy toàn cảnh dòng sông nhỏ uốn lượn giữa núi non, tạo nên một bức tranh thiên nhiên vô cùng ấn tượng. Để có được con đường nhìn xuống sông Nho Quế ngày nay thì vào những năm 1960, hàng nghìn thanh niên xung phong để tham gia mở con đường hạnh phúc nối thành phố Hà Giang với các huyện vùng cao. Đặc biệt đoạn đèo Mã Pí Lèng là phần khó nhất. Trong suốt nhiều năm, các thanh niên xung phong phải treo mình trên vách đá dựng đứng để đục đá mở đường. Con đường này sau đó được gọi là con đường hạnh phúc, trở thành một biểu tượng về ý chí, về sự hy sinh của tuổi trẻ Việt Nam. Ở đây mọi người có thể trải nghiệm đi thuyền trên sông và ngắm nhìn khung cảnh tuyệt đẹp mà mẹ thiên nhiên đã tạo ra, và cũng sẽ có những cái bức ảnh check-in thiệt là đáng nhớ ở nơi này nữa. Ok, tụi mình đi được một vòng, xong bây giờ ghé này ăn cơm thì sẽ tấp vào bến cho mọi người ăn cơm nhé. Vậy là tụi mình cũng đã đi được một đoạn ở xong rồi. Mà nếu như mọi người nào mà có nhu cầu ăn cơm á, thì thuyền sẽ tấp vào cái bến này để ăn. Ở đây thì có một cái quán ăn trưa mà có thể nhìn thẳng ra sông Nho Quế luôn, rất là chill luôn nha. Và đây là bữa trưa của Vịt. Nhìn thì khá đơn sơ nhưng mà có đầy đủ món ăn luôn, gồm đậu hũ nè, canh, thịt kho, có cả con tôm xong lúc nãy nữa, rau luộc nè, rau xào, trứng và vài món ăn kèm. Một mẹt như vậy thì gồm 10 loại khác nhau, nhìn hấp dẫn ha mọi người. Mời mọi người ăn trưa cùng Vịt nha. Bữa trưa của tụi mình nè mọi người. Bây giờ thì Vịt sẽ thử món trứng trước ha, xem cái khẩu vị ở đây người ta sẽ nấu như thế nào ha mọi người. Trứng chiên hơi dầu nè. Miếng trứng đầu tiên ăn thì mình thấy nó hơi dầu thiệt, nhưng mà gia vị thì nó vẫn ở mức ổn. Nhưng mà không sao, món đầu tiên mình sẽ thử một vài món khác nữa coi sao hay mọi người. Cái con tôm lúc nãy đây mọi người, tôm xong á. Cái con tôm này ăn cái vỏ nó giòn nè. Rồi nướng hay là làm kho thì nó cũng giòn ha. Đường nhiều quá chưa tan này, ăn đường. Anh thấy nè. Cái con tép này lúc đầu ăn thấy nó giòn, thấy nó làm miệng, nhưng mà để ý cái vị của nó quá ngọt. Ở đây mọi người có thể thấy là đường nó vẫn còn ở trên cái con tôm á, nó vẫn chưa có tan á mọi người. Ăn nó bị đường á, nó bị cắn trúng cái hột đường á. Tới cái món thứ hai mình thấy nó cũng hơi sai rồi, thôi ráng ăn thêm một vài món nữa xem sao ha. Ăn đậu hũ nhỉ, đậu hũ nó hơi mặn đúng không? Này đúng không? Cà pháo ạ. Đậu ve luộc chấm nước mắm, thanh đạm bạc thôi, cũng không đạm bạc mấy nha. Khúc này là chỉ ráng ăn cho no thôi đó mọi người. Nhưng mà bây giờ mình sẽ thử ăn một miếng thịt gà nữa xem sao nha. Thịt gà này là thịt gà kho gừng á, nhưng mà có thấy cũng mặn mà, hay là không hợp khẩu vị của mình đó. Chắc vậy quá. Su xào à. Cái này vừa miệng nè. Su xào tỏi. 3 thứ ngọt khác nhau. Nên cả món này có ngọt nữa. Đâu, có cái này ngọt này. À, cái này bà là bị lỗi. Nhiều đường quá. Vâng, không nhá. Cả rõ ràng. Không, nếu như mà cái phần đường này mà bỏ qua cái phần gà này nữa thì hai cái này nó lại vừa. Cái này rồi, tôi bỏ ra một tí. Hơi nhiều. Đúng rồi. Rõ ràng ngon. Đúng rồi. Lỗi không ăn. Ăn cho nó hơi no đi, tí kiếm gì khác anh em mình ăn. Ngon rồi á. Ăn ít đi. Anh ăn 2 bát rồi đó. Ăn nhanh đi. Rồi. Được không? Được mà ăn 2 bát rồi chứ. Nói chung á là bây giờ mọi người coi clip mọi người cũng biết là cái khẩu vị nó như thế nào rồi. Vịt sẽ không bàn về cái vấn đề này nữa. Nhiều khi nó không hợp với Vịt thì sao. Nhưng mà bù lại á, thì mọi người có thể thấy á, là ở ngoài sau mình cảnh nó rất là đẹp. Mọi người có thể đến đây nè, trải nghiệm ăn trưa ở đây, hay là nhìn ngắm dòng sông Nho Quế này, nó cũng rất là chill hen. Tự nhiên tụi mình đang ăn, có một bạn nhân viên chạy lại xin tụi mình đồ ăn nè mọi người. Bạn này là tên Nâu nha. Ê, trời ơi, ảnh chê. Ảnh chê. Còn bà đó bà không chê đó. Ủa? Cuối cùng
hửi hửi gừ gừ xong bây giờ cũng ăn thôi. Bà tưởng bà đẹp cho nên là bà làm giá đó mọi người. Còn quay qua bên đây là bé đen số 1 và bé đen số 2. Mấy bé này hơi nhát ha. Tụi mình không có biết tên tụi nó cho nên là tụi mình đặt tên đại luôn. Bé đen số 2 này nè thì bả mới đẻ rồi mọi người. Cái thằng nhỏ nhỏ đằng kia là con của bả đó. Ở trên đây thì người ta nuôi nhiều chó lắm cho nên là mọi người ăn thừa thì mọi người nhớ cho mấy đứa nha. Nhưng mà cho thì cho xa xa thôi nha, chứ không thôi mấy đứa nó cắn lộn á. Em bé nè. Trời ơi, em bé thân thiện nhờ. Đấy, con này con đứa cổ ấy. Mà em cưng thế. Một cái giống chó này cưng nha. Lông nó cũng ấy nữa. Rồi bye bye con. Đi về nha. Bye bye con. Vậy là cuối cùng thì tụi mình cũng đã sử dụng xong bữa trưa rồi. Bây giờ thì tụi mình sẽ quay ngược lại xuống ở dưới cái bến hồi nãy để đợi thuyền quay lại đón tụi mình trở về cái bến thuyền lúc ban đầu hen. Thì xuống dưới đây thì có một cái khu vực để cho mọi người có thể thoải mái chụp hình check-in cũng rất là đẹp. Tổng cộng bữa ăn ngày hôm nay của vịt đó thì là 300.000. Hồi nãy cái chuyến đi thì chỉ có nhóm của vịt thôi, nhưng mà khi mà đi về thì vịt sẽ đi chung với tất cả mọi người để về lại cái bến thuyền hồi nãy. Sông Nho Quế. Trời gió mát lạnh luôn á. Hồi nãy lúc trên ngồi trên cái lúc mà chỗ mình ăn cơm á, ngồi đó cảm giác mà nóng. Bây giờ qua tới đây á thấy nó lạnh. Ở bên chỗ mình ăn cơm là đó là một cái đảo nhỏ mọi người. Xong rồi hả cái gì? Ngựa hay dê? Còn ở đâu? Trên núi. Ơi con dê. Mọi người thấy con dê không? Con dê nó đang đi ở bên đồi núi ấy. Đâu rồi? Bây giờ nó đi đâu? Đấy. Có 2 con đấy. Một bầy. Một bầy á? 2 con dê kìa. Thấy 5 con hả? Đây, gì đó. Dê núi á. Ok. Được rồi. Nuôi thả ở trên đây, người ta nuôi dê thả trên núi vậy đó mọi người. Bây giờ mình phải dội bộ đi ra. Em gái mình đã địa được chỗ này. Đây. Em gái mình đã địa được chỗ này, bây giờ trống này. Hồi nãy tụi mình đi vô đây thì quá trời người ta đứng chụp hình ở đây quá trời luôn. Nhưng mà bây giờ đi ra không có còn ai chụp hình nữa, cho nên là tụi mình cũng tranh thủ vô đây chụp choẹt, làm vài tấm ảnh để lưu lại làm kỷ niệm. Cái chỗ này cũng là một chỗ đáng để check in khi mà các bạn đến Hà Giang luôn á. Ở sông Nho Quế thì cũng có chỗ để mấy bạn đóng mộc vô cái cuốn hộ chiếu á. Hộ chiếu. Nhưng mà phải đi bộ lại cái khúc hồi nãy mà mình đi vào á, xong rồi đi xe bus ra. Hồi nãy vịt đi vào là một cái xe khác, còn bây giờ đi ra là một cái xe khác nữa. Bây giờ mọi người vào đông hơn lúc nãy nữa. Lấy sổ ra. Đợt này đợt em mình nó đóng với mọi người. Không hề tí nữa. Nhất là trong phải không? Yêu đóng hay mi đóng? 10 xem. Nha. Này ba. Ok. Bên đây luôn nè. Hai bên luôn. 1, 2, 3. Đó, đóng mặt lên nó mới động được. Ok, đóng mộc xong rồi tụi mình sẽ đi qua nơi khác. Hồi nãy lúc mà trên đường tụi mình đi qua đây, tụi mình thấy nguyên cái dãy hoa tam giác mạch đẹp dữ lắm. Chắc là phải chạy qua đó. Hôm qua đi kiếm hoa tam giác mạch, đi kiếm vườn, xong là ông kêu là hết mùa rồi. Hết mùa rồi, hoa bây giờ nó tàn hết rồi, không còn vườn đâu. Nhưng hôm nay thật là may mắn khi mà đi lên trên đường trên sông Nho Quế, tụi mình đã nhìn thấy nó.
Vậy là cuối cùng thì Vịt cũng phải nói lời chào tạm biệt với dòng sông Nho Quế thiệt là xinh đẹp. Để tiếp tục hành trình khám phá Hà Giang của tụi mình thì bây giờ Vịt sẽ đi đến một cái địa điểm tiếp theo. Một nơi mà có một cái loài hoa rất là đẹp, nở đúng mùa ở Hà Giang. Nhưng mà không phải chỉ để đi ngắm hoa không thôi đâu nha. Còn có một điều rất là đặc biệt nữa, mọi người đoán xem đó là gì? Đây là làng Hơ Mông Bả Vi. Và bây giờ thì tụi mình sẽ đi sâu vào bên trong làng Hơ Mông Bảo Vi để xem ở trong đây họ có cái gì. Và ở đây á, đồng thời cũng có chỗ để cho mọi người đóng mộc vô sổ hộ chiếu nữa nha. Nhưng đó chỉ là một trong những lý do mình đến đây thôi. Còn một lý do khác nữa và bí mật sẽ được bật mí sau đó nha. Thấy mình lên đi trên đây là thấy chỗ nào nó cũng bán những cái quầy nhỏ nhỏ nhiều lắm. Hiu nè. Homestay, ở đây là dãy homestay mà. Homestay ở trong làng. Thường dân ở trên đây người ta chủ yếu làm du lịch đó, cho nên là homestay nhiều nè, cà phê nhiều, ăn uống nó cũng nhiều. Chủ yếu thấy nhà nào người ta cũng làm hết trơn á. Tại mình thấy mọi người nếu mà muốn đi những cái nơi mà nguyên bản này kia á, thì ở đây nó cũng không có đâu. Tại vì đa số người dân ở đây người ta phát triển du lịch hết rồi. Có một vài ngôi nhà nhỏ gần mấy khu đó thì người ta vẫn chưa có làm du lịch thôi. Nhưng mà đa số ở đây người ta làm homestay. Ở đây á, làm homestay bây giờ người ta vẫn đang làm thêm á. Tại vì lượng khách nó nhiều á, nên homestay không đủ để ở luôn á. Đi một vòng ở trong bản thì bây giờ mình đã tìm ra cái chỗ mà mình cần tìm rồi. Thì ở đây người ta cho thuê đồ của dân tộc đó mọi người. Mấy bạn nào mà thích hóa trang á, thì có thể đến đây nè, thuê đồ nè để mặc thử đồ dân tộc, để xem thử xem mình sẽ như thế nào trong bộ đồ đó nha. Đồ ở đây á, thì cũng có đồ của nhiều dân tộc lắm mọi người, giống như đồ của người Mông nè, người Tày nè, nhiều dân tộc ở đây lắm. Thì ở Hà Giang này á, thì cũng có nhiều chỗ để cho mọi người thuê đồ. Nhưng mà cái chỗ này á, thì gần nhất với cái vườn hoa mà hồi nãy mình nhắc tới, cho nên là mình sẽ ghé ngang đây để thuê đồ và hỏi thử giá ở đây sẽ như thế nào. Giống như bộ đồ mà ở trên tay của em mình đang cầm á, thì đây là bộ đồ của dân tộc Dao. Được không? Vậy được không? Cũng được. Bộ này đơn giản ha. Gỡ cái nha, mình gỡ không mình bận vô nha. Good ha. Quay lại coi. Xấu à? Là sao? Phối phụ kiện gì vô nữa. Tụi mình qua đây thuê đồ nhưng mà chị chủ không có ở đây, cho nên là bây giờ tụi mình tự biên tự diễn tự phối luôn. Không phải đâu. Cái nào nha, không biết luôn á. Đó, em lấy cái mũ dao trên đỉnh đi. Em đưa trên chị đâu. À, cái cao nhất đây à? Đúng rồi. Mũ dao không được mặc đội với cái khác đâu nhá. Thế mắt đi đâu? À, cái này là đằng sau. Đúng rồi. Tưởng là đơn giản nhất. Dạ. Không. Là nổi hay không? Nên đợi em đợi giờ. Thì cái bộ đơn giản nhất đi. Là đơn giản nhất. Đâu, đứng ra ngoài xoay vòng nè. Thiệt là lố vịt. Thiệt là lố vịt. Cậu đi rồi đám cưới không á. Thôi số phận đã như vậy rồi. Nhìn như đám cưới vậy. Mọi người ơi, cái này nếu mà có lấy đại hôm ấy mà mặc bộ này mà đi cưới vợ cưới chồng thì lấy lên đằng trước. Còn bây giờ mình chưa có gì, mình sẽ đội đằng sau chỉ là thể hiện là mình chưa có chồng. À, nếu mà chưa có người yêu đội này cái này à? Ở đây á, ngoài cho thuê đồ của nữ ra á, thì vẫn có đồ cho nam nha mọi người. Cho nên là mọi người yên tâm, đồ dân tộc nào cũng có. Nhưng mà ví dụ như mọi người chọn đồ của dân tộc đó đi thì sẽ dùng mũ và phụ kiện của dân tộc đó luôn. Nếu như mà mọi người không biết thì mọi người có thể hỏi chủ ở đây, người ta sẽ chỉ cho mọi người. Đồ thuê của tụi mình hôm nay á, thì là 100.000 cho một bộ như thế này. Thôi mà. Ủa mình quyết định mình chọn bộ đồ đó thì mình phải chấp nhận đi chứ. Nhưng mà nhìn đẹp mà, đẹp thật sự. Nhưng mà con bé nó sợ lố với anh. Về nhà chắc chắn nhận ra là mình là ai. Tụi mình giỡn vậy thôi chứ đồ của người Dao á thì nhìn đẹp lắm, chỉ là hơi lạ với tụi mình chút xíu thôi. Theo mọi người á thì mọi người thấy sao về trang phục này?
đi bộ ra ngoài trước làng một chút xíu thì tụi mình đã tới được một cái vườn hoa mà làm tụi mình đi tìm từ hồi bữa tới bây giờ. Mình có ngỡ là hết mùa rồi, hoa nó không còn đẹp nữa, nhưng mà thiệt sự hôm nay rất là may mắn khi mà mình đã kiếm được một cái vườn hoa vẫn còn nở rộ rất là đẹp. Giữa những dãy núi đá xám của cao nguyên đá Đồng Văn, mỗi khi mà mùa đông đến á, có một loài hoa nhỏ bé lại âm thầm nở rộ. Một loài hoa có tên gọi là hoa tam giác mạch. Người dân vùng cao kể rằng ngày xưa khi mà lúa ngô trong nhà đã cạn, cái đói kéo dài qua những ngày riết, trong lúc đi tìm thức ăn ở trên núi thì họ đã phát hiện ra một loài cây lạ mọc thành từng thảm hồng nhạt. Hạt của nó nhỏ, có hình tam giác. Khi mà đem về xay thành bột á, họ làm bánh và nấu rượu. Từ đó loài cây ấy được gọi là hoa tam giác mạch, thứ cây đã từng cứu đói cho người dân ở vùng cao. Ngày nay á, tam giác mạch không chỉ là lương thực mà còn trở thành biểu tượng của vùng đất Hà Giang. Mỗi khi mà mùa hoa nở á, cả cao nguyên đá như khoác lên mình một tấm áo hồng dịu dàng, mềm mại giữa núi đá khô cằn, giản dị, kèm theo một bộ trang phục của người Dao. Đây được gọi là trang phục của người Dao đỏ. Có mũ lớn nè, tua đỏ và các hạt trang trí rủ xuống, hoa văn theo đỏ, trắng trên nền vải tối. Trang phục này thì thường thấy ở vùng núi phía Bắc như là Hà Giang nè, đặc biệt quanh cao nguyên đá Đồng Văn. Vẻ đẹp của bộ trang phục của người Dao đỏ hòa cùng sắc hồng dịu dàng của hoa tam giác mạch giữa núi rừng Hà Giang, tạo nên một khung cảnh vừa rực rỡ vừa bình yên của vùng cao Đông Bắc. Quay trở về làng Hơ Mông Bảo Vi thì mình bắt gặp các cô ở đây cũng đang mặc đồ dân tộc, nhìn dễ thương hen mọi người. Để tiếp tục hành trình của tụi mình thì tụi mình sẽ đi tìm nơi để đóng dấu mộc thứ 3 trong ngày ở tại huyện Mèo Vạc. Thì nếu mà các bạn tới đây thì các bạn đi tìm cái chỗ mà có tên là Ngọc Minh Homestay. Ở trong đó thì họ để cái dấu ở bên trong á, thì mọi người có thể đi vào trong đó để mượn cái dấu mộc để đóng dấu ở trong đó hen. Mộc ở đâu vậy anh? Vâng ạ. Ở đây nè mọi người. Vào đây là thấy nhiều chỗ quá, đóng ở đâu ta? Đóng ở đây à? Ừ. Ok. Nice. Hai con chó quay cắn này. Ôi. Nó kiểu nó có năng lượng ấy nhỉ. Những người yêu thích thì nó động vật nó có năng lượng này. Hello con. Ôi trời ơi, coi em này. Em thông minh nhờ. Em thân thiện nha. Bao nhiêu tuổi rồi? Em này chắc lớn tuổi rồi nhờ. Ở đây chó mèo thân thiện ghê nha. Tính làm gì tôi? Hả? Hả? Tính làm gì tôi? Trời ơi. Kìa. Ôi cái này không nên coi mọi người. Quên mất cái này. Đem về nha. Ở đây này mọi người, làng Hơ Mông Bảo Vi. Có một đàn em đi theo. Đàn em đi theo. Đi đâu thế con? Đi đâu thế? Nhìn về phía bên này nè, lại thấy là làng Hơ Mông Mèo Vạc. Người ta kêu là làng Hơ Mông Bảo Vi á mọi người. Xung quanh treo mấy cái đèn họa tiết thổ cẩm. Lỡ tới đây rồi thì Vịt cũng sẽ nói sơ sơ về làng Hơ Mông Bảo Vi cho mọi người biết thêm hen. Người Hơ Mông ở Mèo Vạc, Hà Giang đã sinh sống tại vùng núi đá này từ nhiều thế hệ trước. Họ đến đây từ các vùng núi phía Bắc và dần dần lập nên các bản làng trên cao nguyên đá Đồng Văn. Người dân chủ yếu trồng ngô trên núi đá, chăn nuôi và giữ gìn nhiều phong tục truyền thống của dân tộc Hơ Mông. Hiện nay thì cũng có nhiều thay đổi về sinh sống và kiến trúc. Họ tu sửa và làm kinh doanh là làm du lịch nhiều hơn và chủ yếu là làm homestay để lưu trú. Ở đây về đêm thì cũng rất là chill nên là bạn nào thích thì cũng có thể trải nghiệm ở đây hen. Đi một vòng một hồi thì trời nó cũng tối nên là tụi mình cũng sẽ quyết định ăn tối ở đây luôn. Hôm nay thì tụi mình tiếp tục ăn đồ nướng hen.
Còn đây là đầu bếp riêng cho mâm mình thế. Đậm đen thế nha. Bữa tối hôm nay Vịt có trước tiên là một dĩa củ cải muối chua, thêm một món mới nữa đó chính là bánh đá và thêm một mẹt thịt siêu to khổng lồ. Ở trong đây á, thì người ta để lòng heo nè, ba chỉ heo nè, rồi thịt bò nè, rồi xúc xích nè, rồi gan heo nữa mọi người. Nói chung là cũng nhiều loại ở trong đây, xong rồi người ta ướp gia vị cho mình á. Cái này ăn chắc cũng cỡ là 4-5 người mới hết luôn á. Mời cả nhà ăn nha. Ủa ngon. Sữa ngon hả? Mình cũng thích rồi. Tới cái khúc này rồi thì không biết có ai đó thèm chưa hen. Mọi người có thấy cái cọng dài dài đó không? Đó chính là cái bánh đá Hà Giang đó. Bánh đá mà ăn chấm với cái tương ớt này nữa thì thôi nhức cái nắp. Đây cũng là một trong những món mà Vịt yêu thích nhất ở Hà Giang luôn đó. Đố mọi người biết được cái lá này là cái lá gì? Ở đây á, người ta gọi cái lá này là cái lá dổi đất nha. Ăn chung với thịt nướng á, cũng rất là ngon luôn. Chấm thêm một chút xíu tương ớt Hà Giang nữa. Hết sảy cân bà bảy. Mà cái mùi nó lạ ha. Cái mùi thơm á. Tương ớt này cay nha. Cay không? Bánh mì nướng. Ở đây thì họ có cho thêm một cái dĩa bánh mì mà phết bơ ở trên nữa nha mọi người. Đem đi nướng lên thì ăn rất là giòn và ngon. Bánh mì phết bơ nướng ngon. Chấm tương ớt nữa. Ngon. Ngon lắm chị. Ăn đi. Em nói thật đấy. Rồi này các bạn ăn lẩu chưa? Không ăn lẩu cá đen đi. Ăn lẩu thế là lẩu rồi đúng không? Dạ. Hôm nay ăn BBQ thì ăn đồ nướng đi. Đây lẩu đi. Một miếng thịt. Xong. Bỏ vô đây. Gỏi lại. Ok. Chấm vô đây. Nín hở. Này từ từ bảo mọi người là trước khi há miệng nuốt thì mình phải dừng lại nuốt nước bọt xuống nào. Đây đúng cái đúng không, mình nghĩ ý rồi. Đúng chuẩn. Mời mọi người ăn nha. Giờ mà livestream con bảo mẹ thèm đấy, giờ là mọi người đang nấu cơm mà thấy mình ăn là thèm đấy. Cái này là bánh đá Hà Giang. Em hơn. Hả? Ăn bánh đá nha mọi người. Chấm miếng tương ớt à. Giòn nè. Cái miếng này là cái miếng chưa nướng nha mọi người. Nó cứng đập vỡ đầu đi. Cứng lắm. Đấy, nhưng mà khi mình nướng lên này nó giòn ăn này để nó hết giòn. Lúc đầu định đi ra ngoài xong rồi về lại hôm, nhưng mà tính định đi ăn chả biết ăn gì, thôi quay lại ăn tiếp. Lại vào đây lại cho cú. Nhưng mà quyết định đúng đắn á, ăn ở đây ngon á. Đấy. Miếng này hết giòn rồi. No. Dạ. Nó xin ăn này, đừng cho nó ăn, kệ nó em, không quan tâm. Thế lại đi lên cho em đi. Xem ai lì hơn ai. A few moments later. Ôi, coi em kìa. Ngủ luôn hả? Thôi tối nay bé về nha. Bé về luôn. Bé về chủ lại khóc. Thế là loay hoay cũng hết một ngày dài ở Hà Giang rồi hen. Người ta hay nói là căng da bụng là trùng da mắt đó mọi người. Cho nên là bây giờ tụi mình sẽ đi tới một cái homestay mới để ở. Nhưng mà cái homestay ngày hôm nay của mình á, không phải là cái homestay bình thường của mọi ngày mà mình hay ở nữa. Cái homestay này á thì nó rất là đặc biệt và mình rất là thích cái chỗ này luôn. Bây giờ mọi người sẽ đi cùng với mình đi về cái homestay đó nha. Quên một cái điều nữa là bữa ăn ngày hôm nay của mình tổng cộng là 450.000 mà ăn không hết luôn á, nhiều đồ ăn lắm. Ăn no vô là lười, cái đi có tí là mệt, xong vào đây cái buồn ngủ. Chỗ mình ăn là ở dưới này, xong rồi chỗ mình ngủ là sẽ ở trên. Ôi điện thoại mình đâu nhỉ? Rồi đó, có biến rồi đó mọi người ơi. Lo ăn no xong rồi buồn ngủ thiêu xong bỏ quên điện thoại mất cái chỗ hồi nãy rồi.
Bây giờ là phải kiếm, phải gọi lại. Trời ơi, hậu đậu hết sức á. Thế là bỏ quên điện thoại ở đấy rồi mọi người. Hết nói nổi. Ăn no xong chả nhớ được gì. Đường đi ở đây tối vui luôn. Cố lên, sắp tới rồi, sắp tới rồi. Nhắc đi nhắc lại vẫn quên thật. Có vẻ là Thích ở lại đây ấy. Em cảm ơn anh. Tí em xuống. Quên mất. vậy thì đi cứ ba đường xuống đây ngủ tất đi. Anh hôm nay anh đặc biệt anh chiêu đãi một phòng luôn. Thôi. Bất cẩn của mọi người. Tối nè. Ta nói ha, đòi ở cái chỗ ở chi mà cho nó cao, cho nó đẹp á. Giờ tới nơi mà không có thấy cái đèn đường mình lấy hành lý nữa mọi người. Xong rồi tới nơi á là phải để cái tấm thân già này vác đồ, vác hành lý đi leo mấy bậc cầu thang như đi leo núi vậy á. Tại vì mình ở trên cao á, ở đây người ta đâu có cái thang máy đâu mình lên, mình phải tự vác đồ lên mà. Nhưng mà không sao, ở đây thì cũng có mấy bạn rất là dễ thương, hỗ trợ tụi mình rất là nhiệt tình, đem hành lý này kia đồ lên tiếp nè. Mà mình nhìn thấy xót luôn á, tại hành lý của tụi mình không có ít, mà đi lên cỡ mấy tầng vậy á mới tới cái quầy lễ tân rồi mọi người. Phòng này đâu, phòng cao nhất đó thì Ngồi nghỉ đây mình lát. Để gọi lễ tân xong. Ngồi nghỉ đây một lát nhé. Tội nghiệp quá à. Ok, bây giờ thì nhóm của Vịt đã làm thủ tục nhận phòng xong. Bây giờ tiếp tục hành trình đi leo núi tiếp. Tội nghiệp. Được không anh? Đúng anh. Rồi. Sắp tới rồi, cố lên. Thế tầng cao nhất à? Wow. Tầng này. Vâng, em cảm ơn nha. Ở đây có điện nè. Không có đèn nữa. Ở đây không có đèn hả? À, cái đó là quạt, cái đó là cho quạt. Chắc ở đây không có đèn á. Nhìn đâu. Quạt nè. Chắc ở đây. Ở đây không có đèn. Đây nè, Ngọc ơi. Cho coi đây nè. Đây là một phòng ăn. Không, cái này rèm đi qua phòng người ta hay sao á? Đèn nè. Biết rồi. Đây là ban công. Có thể ngồi ở đây ăn. Nếu như mà mọi người không muốn đi ra ngoài ăn, mọi người hướng nội thì có thể đem đồ ăn đi vô đây ăn. Ok đấy, nhưng mà bây giờ tối quá không thấy được. Và đây cũng là phòng của mình ngày hôm nay. Tối quá mọi người thấy không? Nhưng mà chắc có lẽ là mình sẽ đi tắm, nghỉ ngơi. Và chắc là mình cũng sẽ kết thúc video ở đây. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Và Khúc này mình mệt quá cho nên là bí thoại ăn nói xà lơ rồi mọi người ơi. Cảm ơn mọi người đã xem hết được video của Vịt. Và nhớ đón xem hành trình tiếp theo của Vịt sẽ đi đâu và làm gì ở Hà Giang nha. Nếu như mọi người thích video của Vịt thì đừng quên bấm đăng ký kênh nha mọi người. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. chúc cả nhà ngủ ngon. Nếu thấy hay thì nhớ like cho mình nghe, đăng ký kênh nữa. Bye bye.